Cách phân biệt mèo ngoan mèo hư. Đầu tiên dùng ngón tay chọc thử nó. Đây là mèo ngoan. Biến đi. Đây là mèo hư. Đặt tay lên mu bàn chân nó. Con nào để yên là mèo ngoan. Mèo hư thì ngoan ngoãn bắt tay mới là mèo ngoan. Còn phớt lờ người ta là mèo hư. Tiếp theo, mèo ngoan là gọi cái có mặt ngay. Tí Nị ơi, lại đây Tam Mao. Mở đi nha. Mèo hư không thèm để ý còn khinh bạn nữa. Cho mèo ngoan ăn hạt, không cho mèo hư ăn. Cho Tí Nị ăn món thích nhất nào. Thức ăn mèo mix hạt và thịt sấy lạnh. Nguyên liệu tươi mới cực kỳ thơm ngon. Dùng 100% thịt tươi đạt chuẩn cho người ăn. Ngon, tươi, giá lại quá hợp lý. Muốn ăn thì phải biểu hiện cho tốt nha. Kiểm tra lại một lần nữa. Phải nhìn. Tam Mao lại đây. Tới đây. Có việc gì thì sai bảo đi. Chân đâu? Giờ được ăn chưa? Ăn đi. Vì một miếng ăn thật không dễ dàng.